Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala musannif rahimahullahu taala faslun. Jeung gani debat fasal tinam al-mujmal. Ta'rif al-mujmal. Hakik mana mujmal? Mujmal lughatan na, mujmal lughatan makna al-mubham. Lughatannya na mubham. Al-mubham ghairu muayyan. Ghairu muayyan. Ia mujmal na kalam buah penuh nan ataupun ayat Quran hadis nan nyamai mujmal, mubham. Hau tahu cebai maksud ki asa-asa oh. Nah, hasil ke tu akan sarah bang asa-asa. Jeung teu ken tapang le hakik yu kalimah mujmal na, mujmal lughatan yo na mubham, hau cebai oh ghairu muayyan. Ta'rifnya la wal mujmal maftaqara ilan bayan. Maknanya yu le mujmal na kalam ataupun lafzun mani lafzun ataupun kalamun lafaz ataupun kalam ke deh ataupun ayat Quran ke deh ataupun hadis ke deh mani na iftaqara kong nyu ihtaja nyu ya bu nào ilan bayan tawdih maksud nyu mujmal na yu le ayat mujmal ayat hadis mujmal ataupun buah menurut mujmal na maksudnya hu cebai oh nyu mubham này con chỉ lại này mubham này hu cebai oh jeung hasa mujmal lan yau bayan nyu bayan nên tak lao di sana bayan ke bayan maksud nyu bayan al murad ya ko Allah firman la wa aqimus shalah semyang me phong hư mujmal như nè cái do mà na thao cái semyang ya bờ oh cái là to thì zaman nabi bơ ya là ayat Quran con le wa aqimus shalah sahabat thao cái semyang ya bờ oh thao cái semyang này bài kiệm nương oh to làm từng tụ từng bài kiệm nương oh to sujud bài kiệm nương thao bài oh rukuk bài kiệm nương thao oh rồi semyang nó tùm rồi ắt cái thao oh Allah cái nắp đại semyang mình sahabat thao semyang ấy thao oh nan iyo ayat mujmal là biar nabi me bayan khan baga lại semyang phong semyang như ni sa hơi semyang giáp các phong bọc cả semyang nabi lại sallu kama ra'aytumuni an usalli semyang me phong hơi giáp các phong bọc cả semyang ni chứng nabi tao phong sahabat nó bị semyang chứng sahabat nó thao semyang nan wa aqimus shalah nan yêu cái mujmal như nè có tao slogan nó cật phao tao Islam đại semyang thao semyang ấy thao cái do nó ayat mujmal chứng ayat mujmal miệt pana như vậy ayat mujmal hadis mujmal mana nyu mau cebai maksud oh ya bayan nyu bayan semum tadi bayan maksud nyu ya ka bayan kaifiyah nyu ya ka khan ke ngani nan wa aqimus shalah nan tên na mujmal nan ya bayan ti tua Allah pada ke ngaji ke deh dari sok zakat wa aqimus shalah wa atuz zakah đã sok zakat ni yêu bayan miqdar ya ni Allah đã sok zakat đó nào sumnun sok zakat ni sok zakat nan Allah ta khan lại ni yêu mubham ni mujmal ni hu cebai ở bao cái chừng thao này thao mừng lại mai thao mừng nabi khan tới Allah lại wa aqimus shalah wa atuz zakah sok zakat nào thao sok zakat di bờ ni sok kiệm nương sok zakat ni pla kiệm nương sok zakat ni chừng nabi ma khan dalam hadis sahih Bukhari Muslim fima saqat as-sama al-ush wa fima tuna khamsati awsuq sadaqah Nabi khan oh habis là kenop mơ awsuq con người yêu này hay ni sop nữa nè yo so zakat chứng hadis Nabi mai bayan mujmal kani nè tên nè nan yêu mujmal tisa bayan al-murad cho có thể bayan murad mà nó maksud nó kaifiyah nè bayan dengan semyang na bayan sifat kaifiyah ataupun sifat semyang ya apa di tua ni bayan ke bayan miqdar zakat Allah dah sok zakat man tapi Allah ya mujmal hokhan lại pla ki yêu sok zakat gặp lại yêu sok zakat rồi ni sok zakat đời lại rồi zakat là tùm thon so abang Allah ta khan chừng hay công khan Nabi ma khan na yêu mujmal ya na ti cloud ni yêu lại bayan
al-murad. Allah firman dalam Quran la wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru.จึง kalimah quru នេះ mujmal រាងកំៃកងរាងតឡាក់ញក្លៅបាំងហ្នឹងឃើញពេលញចាងក្លៅគូរូនេះ mujmal គេយកlại maknaញទៅតួ makna tuhrun haidun makna quru dalam bahasa Arab ហ្នឹងណាតួ thao maksud lai hasa dan nana oleh nan ulama khilaf kau ni kemai kong sang như to la clau bang nan nyu trang clau bang hati atau clau bang het desa khilaf tu ngok kalimah quru ni dan na jeung nương mazhab Syafi'i mazhab Abu mazhab Malik kala quru ni tuhrun mazhab Abu Hanifah mazhab Ahmad kala haidun jeung bayan quru ni jeung miai penanya yêu le mujmalan ma iftaqara ilan bayan ma ពីនេះ lafzun au kalamun au ayatun au hadithun តើមើលទាំងពីរល្មានេះកុំ makna ញនេះយកเปิด hajat bayan bayan ទីសា bayan sifah ទីសានេះ bayan sifah យកកា bayan kaifiyah samyang bayan ngaji Allah walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilai sabila man istata'a ilai sabila ណា chưa lắp đang ngaji men thao ngaji bờ chừng là vì là khu du an ni mana si cái cổng là vì to sắp phong sao bật sắm ngạ cái ngaji chừng ulama pun mà to tới ngaji giờ là tới đến men ô so to tan thon ngaji chừng cái chừng ní con yêu mujmal ya này thì sa bayan as-sifah yêu ka pop noi Allah la wa qimus shalah thì to bayan miqdar yêu ka wa atuz zakah yêu ta kalimah shalah nan mujmalahแต่นั้นนะมัชฮูล่ะเท่ากับสำยังอย่างเผอจึงนบีก็ไม่ปายานตีตัวมิตรสกัดเท่ากับสำยังสวดสกัดเดลัยเอาจึงนบีไม่ปายานนั่นไอ้อยู่ปายานเนี่ยนั่นตีกล้าวปายานมักสดวันมุตัลละกอตุยะตะรับวัชนะปีอัมฟุซินะซาลาซาตะกูรูแต่นั้นนะวันไลลีอิซาอัชdalam bahasa Arab nih dalam bahasa Arab nih nyupe itu mana aqbala hong adbara wal laili idza aqbala wal laili idza adbara nyupe itu mana jeung kalimah as'ai ni mujmal giao ka kalimah quru ni gai jeung ni kong maksud la al mujmal habang ka al mujmalan hake maftaqara ilan bayan minta klau bayan sifah giao ka samyang bayan miqdar giao ka zakat bayan ke al-maqsud ta'yin maqsud ta'yin hasa nan ya kalimah quru kalimah as'ai nan maknanya ke nan yêu mujmal ya nan faslun 7 al-bayan au al-mubayyin ta'rif al-bayan hake yêu bayan ni wal bayan ni hake kong ya tabon an mubayyin hake ikhraju syai' min hayjizil iskali ila hayjizit tajalli yêu bayanan hake ikhraj ini dan nuskhah kala tong pi men izhar pacbas izhar tawdih pacbas asy-syai' hake asy-syai' ni al-mujmal asy-syai' al-mujmal maknanya ayat Quran ataupun hadis ataupun penuh nan mujmal. Karena bayan ni nyamai pacbah boleh ikhraju izharu tawdihu asy-syai' al-mujmalan min hayjizi al-iskal min hayjizi ni min sifati au min hali al-iskali iskane ke al-khafa wal ghamid wan gumud maknanya yêu le bayan ni ikhraju syai' min hayjizil iskali ila hayjizit tajalli ila hayjizit tajalli ni az-zuhur nan ni bayan na tabangin na yo ka ayat Quran ketiban kan wa aqimus shalah ayat nan ayat mujmalah atau ayat mujmal terus bayan ni nyu pacbahแต่มึงเขาจะบายเอานั้นมึงมุดมาแล้วนะจึงที่มันน่าจึงจะบายเวอ
nan yêu cái yêu bayan như nan bố ta'rif bayan này wal bayan ikhraju shay min hayyizi al iskali ila hayyizi tajalli thì tháp ăn cái bayan này nè chừng từ xa mujmal thì tháp ăn nhé thì tua bayan faslun tipan an-nas nos hake nos từ yêu nos nè kì tập bằng nội dân hay là yêu nos yêu lên nos Quran nos thì gai vậy nè hay là nos tôi làm kitab usul hay yêu nos hake mana nos chừng từ akan phải wal mubayyan huwa nos mubayyan ia nos nè nos ia mubayyan nè wal mubayyan huwa nos ia ta'rif nos ni ta'rif nos ta'rif an-nos ta tua sa tua ta'rif an-nos fan nos ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan yêu lên nos nan ma giúp cái từ khan cái này mujmal chỉ là ta'rif như cái ma maftaqara ilal bayan bọc bị này ma này makna giúp cậu ma này mujmal ini maftaqara ilal bayan này ma này hakik maksud ma này allazi hakik maksud ma allazi bị này lafzun kalamun ayatun hadisun tâm tổng pi chừng ma bị này mà là do cậu gầy ma bị này tại đây nói đấy phần nói ma lafzun kalamun ayatun hadisun tâm tổng pi la yahtamilu illa ma'nan wahidan ok yêu lên nos làm kitab usul fiqh này yêu lên nos nan haki pepenuh ataupun ayat Quran ataupun hadis nan la yahtamil nyu ihtimal mana melainkan tahasa mana kot hum ta mana gai tahasa mana nan yêu nos ya Allah la Muhammadur Rasulullah nih ayat Quran Muhammadur Rasulullah Muhammad nan chỉ Rasulullah adakah ayat ni ta mana gai meng Muhammad nan ayat ni mana ni Muhammad Rasulullah adakah entah mana kegai Rasulullah ke hao mana tahasa ni hum mana ti tuan ti klau dan na jika Allah firman ke fa'lam annahu la ilaha illallah mana tahasa ni hum mana tuan ti klau ke nan yêu cái nan yêu nos như nan ma la yahtamilu illa ma'na wahidan ayat Quran cái này hadis cái đấy nhiều mai cái nan makna tahasa men hum mana ti tua nabi le puniyal Islam ala khams syahada alla ilaha illallah bia akhir hadis ok chừng rukun Islam này mừng ta hay khi lao ta mana ti tua ti lau ấy họ nan yêu cái này nos như nan nos hay cái yêu nos ayat Quran ataupun hadis này mana tahasa men hum mana ti tua ti lau ataupun manusia tìm về thăm na cho lại dày tuần to li pun dễ là chỉ hai gang định xe hôm mà na gai hasa mà na đi dễ gan xe dày tuần Muslim dễ là chỉ hasa Muslim đi hôm mà na gai cả đồng năng hao mà na hamata na ta hasa mình na nắp ma bên này từ khan tăng giá ma lafzun au kalamun au ayatun au hadisun au ibaratun ta mới đồng pi ma bên này chứng nos ta'rif thì sao ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan mana tahasa men từ bài ayat Quran cái này Muhammadur Rasulullah fa'lam annahu la ilaha illallah dan ayat cái lu ta'rif thì tua này ta ulama lại wakila ta'rif kong Taif Ibnu Utsaimin ta'rif Ibnu Utsaimin ta'rif nos kong Taif này ta'rif thì tua này wakila ta ulama lại yêu nos nữa ma ta'wiluhu tanziluh ma ta'wiluhu tanziluh cho nên yêu nos nè hakik ma ta'wiluhu tanziluh ma ta'wiluhu ni ma tawdihuhu ma tafsiruhu ma tanziluh như ni mujarrad nuzuli al-ayah yuham al-murad yêu lệ ta'rif nos thì tua này ma ta'wiluhu tanziluh mana tawdihuhu tafsiruhu yêu tafsir ayat nó hay biết Allah tuân mà ayat nó từ thập băng bằng gì hồi trang sinh cái yêu nos nè chừng nos ta'rif thì sao yêu lệ nos là mana tahasa men nos nó hay biết là nos ayat Quran tí mana tahasa men ho ihtimal mana tua mana klau thế nên
chừng ulama lại ô ta đây thì tua này yêu lệ national cái này nán ô yêu lệ national ayat Quran kena tuôn mana mana thap ang ya giao cái kia chừng Allah là tilka asaratum kamila haplo gai mình ta hay nó nâng giao ô mana bờ hao việc cái như nào việc cái mana ya ayat thì thua cái gì vậy này wa azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ok mana gang zina kemai là cái nó to của mi'ata jalda hạt tóc người ta ulama lại ơi hạt tóc thap ăn ở kia đi thap ăn được phi được cái mujarrad bao này bị ni fa innahu bi mujarrad nuzulihi yufham ma'nahu nannya công yêu lại ta đi thì tua mà tạo vi lu tan gì lu chừng nos miền Bắc nhà nos người ta tua tarif rồi chia nhú tarif thì xa do cái Ibnu Utsaimin lại toàn cái ta Syarah Nas min al-Waraqat ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan bong kia ma makna nos an-nos ma la yahtamilu illa ma'na wahidan wa huwa nó cái an-nos nan mustaqon cái mustaqon ma'khuzun nói là mức mà kalima cái min minassa al-arus ma'khuzun mức mà minassa al-arus hakik mana minassa al-arus ni wahiyal kursi nyunaya chỉ có ai thập bằng ấy chẳng sau đó lên ta'liq là này thập bằng gì dia na wahiyal kursi ni minassa này nè wahiya munassanan al-kursi hiya kursi al-arus allati tajli alaiha ia lebih là kha nó hay bị là kha sang bên cái máy đang có y clone cái tóc ten saat được cái rồi cái mức nước gan này thôi ngọc có y nên vậy nè rồi hay bị lên từ nó bo nó ui thao bóc cái nó bóc hai thôi ngọc có y thôi lên nước gan bao nhiêu hùng lũng hay không vậy cái dân gì thôi ngọc có y clone chẳng ra như trong từ gan giờ nên cái nos nó hay bị lên bo nó thao tin mình hàng cho bay bao nhiêu hùng lũng hay cái nos good an nó sẽ ti nên tận thế nữa nè bọn pin này hia này yêu minasa này wahiyan kursi ini minasa này cái minasatil arus nan alhamdulillah hiya kursi yul arus nan có ai nữa ganan allati tajli alaiha nan ok yushiru bidzalik ila anna nas fi buduhihi yusbihul al arus al jalisa ala murtafi la takhfa ala ahad ok fakadzalika an-nas fi zuhurihi allazi la yahtamilu illa ma'nan wahidan la hajah ila bayan wa tawti thì khai lại sang ngang khác có y hấp bông xem tệ clone rồi hấp biến là nước gà là thọm nắn tao mơ nó bó tháo lại nước gà mà kia giờ nan gây yêu nos đây sao như chụp bay đây như chụp bay đây hay biến là bó nó tháo lại mà nãy như nan bao nhiêu hô trang bài gian hô trang kỳ cái tính nhá nè bó cái từ bài ayat kan ini tilka asharatun kamila upload gai này azani tu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda tóc mòn vậy chắp bay bao nhiêu ní con lại bó này được han kan ini yushiru bizalik ila anna nas fi wutuhi yusbihu al arus bi akhirna faslun thì xâm lan az-zahir wal muawwal chừng tí xa thì bạn cái mujmal bao giờ thì tua bạn cái nas bao giờ này thì bạn zahir yêu ta đi zahir như này was zahir cái yêu zahir ma này cái maksud ma thì khan cái này bao lưng gạ này lahuzun au nasun au kalamun au ayatun au hadithun mana hasamin imam mausula ma ihtamala amrayn ini ihtamala yul wazahir ta'rif như lại mahtamala amrayn ahaduhuma azhar min al-akhar con yêu zahirนั้น mana ayat Quran cùng zahirนั้น hadith cùng zahirนั้น yêu cái hadith yêu hadith zahir ayat hadith zahir hadith hadith mana nyu mahtamala amrayn ini makna yen okay công ayat nan ataupun hadis nan penuh hasa nan nyebai tua makna tên na từ khai lại nos cái này nyebai ta hasa makna men cái bài bằng gì hasa makna men plus zahir ni nyebai tua makna
ayat Quran nan hati Nabi nan ataupun penuh tembia thamda nan nyum prai tua makna ahatu makna yen ahatu amrain ni azhar minan akhar tapi hasan nan makna nan azhar arjah je arjah azhar ni arjah tapi hasan makna nan rajih je sahih je khang jeแต่เนี่ยนะอายะกุรอานฮะดีษอยู่เอติมานตัวmakna tapi hasa maknaนั้น lebih rajih ជាង ashar នេះ arjah ជាង misal ឧទាហរណ៍តាប៉ាំង misal ទីក្លៅនេះទីក្លៅទៅបែរសិទ្ធតាប៉ាំង ahatu an makna yen theo sarahnya wa huwa makna allazi yatabatar ila zihn bi mujarrad as-sama ai idza ihtamala al-lafzu makna yen ahatuhuma rajih wal akhar marjuh farrajih wa zahir wal marjuh wal muawwal จึง makna ayat Quran zahir ayat Quran hadis mana ayat Quran mana hadis nyum ta tua makna yêu zahir นั่นน่ะ hakiki mana zahir ayat Quran ataupun hadis ni ta tua makna Hasa memang maknanya lebih rajih je. Hasa makna nan rajih nan zahir nan i rajih. Plus makna marjuh nan yêu muawwal je nan, hu cebah yo nan. Bukan là yêu zahir nan rajih, plus marjuh nan muawwal je nan. Hakiki mana mana rajih. Ya amsilah je ni, amsilah az-zahir. Hadis Al-Bara bin Azib Qala su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam anil wudu minhu min ibil faqala tawatta'u minha hadis sahabat su Nabi menggương mới semyang bưng lo ta mới semyang ke nihแต่นั้น Nabi เลย tawatta'u minha ya mới semyang จึง hadis ni tawatta'u ni kalimah tawatta'u ni yêu lệ zahir ye ni zahir ye ni nhum ta tua makna hasa makna nan Hasa menyonan mana di sana mana ke wudu mana di sana wudu mana di sana mana wudu mana di tua ni mana nazafah wudu ini nana yêu zahir ini nas zahir ini mahtamala amrain ahaduma azhar minan akhar nhum ta tua mana tapi hasa makna ni rajih je zahir je khang je แต่นั่นนะยากันsahabat su Nabi เลยบึงlo anta ni mới semyang cái tawat mới semyang cái pun Nabi jawab le tawatta'u ni ta tua mana tapi hasa nó khang hasa nó so khang khang là cái oleh nana sahabat ulama ni kan sahabat ulama khilaf ka adakahบึงlo anta nan tal semyang cái nếu ulama le tal nếu ulama le tal đây sa hadis ni ya ni bo ni fa zahir al hadis ni ghaslul a'dha al arba'ah zahir hadis ni đang mới semyang kalimah tawatta'u minha đang mới semyang thôi chừng ulama lại bừng lộn tan hô tal semyang cái lại mana ni zo na zo fa men Nabi đã gạo tengen gạo bui men bo tua mana cái hadis kan ini mahtamala amrain ahaduma azhar minan akhar hadis ta tua mana asa mana wudu asa mana ti tua nazafah แต่นั่นนะป่าใจสะอาดเพราะนั้นแต่หาซานะขังเจียงmanaเลยขังเจียงมือสำยังสำคัญเจียงแต่ว่าโตนี่như vậy mana đãมือสำยังนะขังเจียงอยู่รอเฮ็ดเจียงอยู่รอเจียงแต่บางอย่างนะอยู่รอเฮ็ดเจียงอยู่รอเจียงแต่ย้อนละให้เป็นปกน้อยหยุดเปียไม้มึงยังละหยุดเปียไม้อะไรistilahยังละมันลิซานิสาระปกน้อยนี่หยุดเปียไม้มึงลิซานสาระมันหยุดเปียแมงนาบีหยุดเปียไม้มึงกุรอานไตรเนี่ยนี่ฮัมลูฮูala ke ala syara แต่ย้อนละกุรอานhadisไม้นี่เขาเกินไม้ปายันลูกเขาAllah turun Quran untuk bayan lugah untuk bayan ke syara Nabi biar Nabi hukum mai bayan lugah ni makna je ni Nabi mana bayan ke hukum syara oleh yang Nabi lepas biar Quran mai biar hati mai hamluhu al syara แต่เนี่ยนะNabi lan bila tawatta'u minha penuh biar menghai biar Nabiได้สำยังya ได้มือสำยังเขาก็ได้กาว แต่เนี่ยนะ
chừng ní con chỉ ta rêu này bằng cái hội ta bằng ta rêu cái do đi sẽ bằng ta rêu nhầm lộn là gạo này con lục chừng này bằng cái wazahid mahtamala amrain ahaduhuma azhar min al-akhar ok như hạt nos Quran hadis nan nhum ta tua mana tapi bahasa mana này lebih rajihជាង ok យកhadisទៅបែបកានេះហ្នឹងច្បាស់ទេណាអាយ៉ាត់ Quran នេះគិតតែច្បាស់ណាស់កាឧទាហរណ៍អាយ៉ាត់ Quran នេះគិតហ្នឹងនេះភាសាកាហ្នឹងchừng cái bahaya mana hasanan lebih rajih jieng nan yêu cái zahid dia nan wa zahid mahtamala amrain ahaduma azhar min al-akhar chừng mana zahid ni yêu lại mana cái rajih nan yêu rajih marjuh ni azhar min marjuh ni yêu cái muawwal muawwal rajih nan yêu zahid marjuh nan yêu muawwal wa yuawwalu zahid bit dalil wa yusamma zahiran bit dalil okay wa yuawwalu az-zahid bit dalil wa yusamma az-zahid bit dalil nas ayat Quran hadis mai sigoh như mai nan trai hamluhu ala zahid tại yêu isbat yêu tuôn cứ rồi hết ayat ya bớ tao yêu vừa chép ngại Yunan gì chi Yunan gì không rồi hết ayat Quran rồi hết hadis này giờ lại khen tạo vil na chừng mà nào thì tua vừa chép yêu tài lên hồi tài lên ca sọ chừng này sắm khăn nóแบบnày này cái giờ mình cạo nhiều tạo viên Quran tạo viên hadis thao tạo viên tôi sẽ nâng group em không akal group em ok khen tạo vil không tài lên chừng ayat Quran mai hadis Quran mai từ cái amal tôi hàng dò hiệt này gì nên thì nên chừng ulama Ibn Utsaimin kể lại al amal bi zahir wajib illa bi dalilin yashrifuhu anhu hay bên lại ayat Quran hadis wajib amal hàng zahir Quran hàng zahir hadis này lược lên tâm ta lên soạn việc zahirนั้นnào chừng mà nào một chú như nan ca thì ek sọ chừng ta bằng nhé nèយកhadisទៅបែបកានេះតាវត្តអ៊ូមីនហាដល់មើលអេសំយ៉ាងrồi hết nhớ mấy xem nhang giao cái tây tổ mạ rô này ok lại ô đã gạo bùi men bằng lợn ta đã gạo từng ngân cân o thế nè cái do là mà là rồi hết nó mấy xem nhang đấy chứ cái do là bột nó nhập viện là pi rồi là pi nó cần mai phải gian đủ gò mai phải gian không công sao đó do cái tây khang cái này thế nè chừng nhưng ta nói máy ta yêu lại ta ayat Quran ta hati wa yu awwalu zahid bitalil tapi tây tạo vil tây sarf zahid nào chừng mà awal vợ nào mà một chùa vợ tapi ya vợ chấp hô talil họ khen dạng xong khen tây om dạng sẽ nâng khe tây o cái nan o na thế nè làm Quran Allah fit mà lại một dầm lại inni nazartu lirrahmani sawma inni nazartu lirrahmani sawma này mà là cái con thể lại mà là cái sau mà bây giờ cái sau mà này nhưng ta tua mana này sau muốn sọt ai dồn thì xa mana sau một sọt ai dồn giao cái hukum syarat dah nè al imsak anin mufattirat man mang bừng nhưng mang kita pi cái Ramadan này nè mana như nè mana ayat zahid như nè cái do lại sau man đấy mana đi sau mà giờ mua sau man nè thế nè mana giờ mana zahid như nè tapi ayat này lang tôi mana zahid chứng ô dạo bà bè như ataupun tạo vì nó chừng mana mà awal vợ chừng mana một chùa vợ đấy họ cần mang bừng nhom đấy yêu lại imsak anin kalam imsak anin kalam mừng dài mình
do cái chừng là tạo vì là ayat này ở mừng bia cái do lại tập bằng ayat tập bằng nan đó Allah lại bảo inni nazartu rahman sawma falan ukalliman yawma insiya cái này có đại khát tầm dạng nói ô mất giảm lại chừng đại khát vì này tài lên hô tài lên như nó hô tài lên nhé từng từ lang ayat đi ataupun tafsir ayat này lại sau vì này họ cần sau sọt IO tạo vì ayat này chừng mừng mà là imsak anan mufattirat nào chừng mà là imsak anan kalam đại sa cái đại sam ta lil thế nên á ayat như nan việc cái inni nazartu lirrahmani sawma falan ukalliman yawma insiya ini maksud là wa yu'awwalu zahid bitalil kan ta'wil ayat Quran hadis wajib hu talil ka ta'wil chừng hu ai chừng ở ní mình bia năng bằng nó hu kan ta'wil tôi tai thì khen nó nè wa yusamma zahiran bitalil bao cái cái này yusamma zahiran bitalil yu'awwalu zahid này inni nazartu lirrahmani sawma này sau ai này cho này cái ta'wil là chừng xôm cái sau mu anh kalam chừng mừng giái do khi chừng tạo vì mừng sợi ai nó chừng mừng giái đại sa hô tài lên hạt tài mừng nhau nè giờ là hô tài lên ở tại hô làng như nan ô giờ là mất dâm tập Allah giờ tụm này bọn Allah tớ lại inni nazartu lirrahmani sau mà rồi tớ cái hô ek làng lại vì nên mừng giái ô bằng thế nữa nè đây này đại sa pi niệm tài lên ô lên nan từ ek tạo vì là dặn này mai chừng nó cần sọt ai bằng bừng nhưng mà mừng dài nếu mắc sọt vào awal zahir sau sọt ai nó bitalil in cái falan ukalliman yawma insiya talilian wa yusamma zahiran bitalil bảo cái gang phải ngăn cho imsak anan kalam ấy là yêu cái zahir bitalil hasan là zahir hang gúp như eng giao cái ayat hati te phải cái này tawatta'u minha như zahir hati eng nha hasa cái như zahid tapi zahid là sao talil bằng thế nhé nè ní sầm khăn luôn chỉ ní chỉ ní sầm khăn cái do lại nâng cao cái thao đã tạo vì là ayat Quran tạo vì là gì ok từ tại khen hoặc khen ta talil cả tạo vì gì do cái ayat Allah lại fa iza qara'tal Quran fasta'iz billah minash shaitanir rajim maknanya lại bảo happy lên tại Quran đó tại a'udzu billah minash shaitanir rajim hatai cái ayat maknanya Yunan maknanya wa iza fa iza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim. Chữ yết này zahid fihi annan isti'azah takunu ba'dal qira'ah. Maknanya bài Quran các là bài a'udzu billahi minasy syaithanir rajim chừng. Ayat zahid ayat này Yunan. Biết cái do là Allah lại biến lại phong bài Quran, cái này phải cái phong là câu của một Satan. Thế nên là mà là bài pro cái bài a'udzu đây. Thế nên zahid ayat Yunan cái. Tapi thế hậu đại zahid ayat này chừng cái do tạo vì nhiều. Tạo vì ta cái ta talil. Do cái khan cái ayat cái này inni nazartu lirrahmani sawma. Do khi chừng tạo vì falan ukalliman yawma insiya. Chừng pi này cái tạo vì rồi. Bảo cái wa hadha ghairu murad này. Innaman murad idza aratta an taqra fasta'iz billah. Maknanya ayat ni hoklah bila phong bài Quran plo bài a'udzu billahi minasy syaithanir rajim hatai oh. Tapi ayat Quran bila phong khen bài Quran. Khen nhập cái bài a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tên nghe? Ya tạo vì nhiều. Fa iza qara'tal Quran ấy tạo vì như lại fa iza aratta an taqra'a al-Quran. Cho nên cái ayat yang butuh Allah lại ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila shalah fawsilu wujuhakum di akhir ayat. Maknanya samyang ploh mới hatai nan na. Ya ta'wil như vậy ạ. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila shalah yani idza aradtum an taqumu ila shalah. Ta'wil chừng ấy, chừng cái do là maksud ayat như vậy mà nào như nan như. Ta'wil chừng ấy, chừng ta lên. Bằng thế nữa nè. Hadis Nabi ka hadis Sahih Bukhari Muslim an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala qala a'udzu billah qala Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Anas là Nabi habila kat mơ chấm ăn plo kat bài kan nan ona tapi ya ta'wil kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yadkhula al-khala habila kat kan mơ chấm ăn kat bài
giờ ayat này gầy hay biết là cái khen bài Quran cái bài auzubillahi minasyaitonirrajim hay biết là khen samyang hay biết là khen từng samyang ya một samyang chừng ni ta'wil chừng nghe chừng ta cái do kết chừng lại chừng ta lil rồi ta'wil hum ta lil haram ta'wil chừng yêu lại ta'wil fasid yêu tới khan do có Allah firman lại ar-rahmanu alal arsy istawa này Zohid ayat nan Allah ni istiwa tengok arah ni jauh ke Allah Khan aja. Nah. Oh ala alal ars uluwan khalisan yalik bihi. Istawa di mana ala ittafa jauh Zohid ayat ni jonan dia. Ta'wil chừng ke? Chừng o. Jah lagang le ta'wil chừng tuah telen mah. Te le ta'wil ta telen ka ta'wil chừng. Bang tenen nah. Bang ning ka le ta'wil chừng tuah telen mah. Tuah telen mah. Tapi ta'wil kan ini inni nazartu lirrahmani sawman tatalil. Fa iza qara'tal Qur'an tatalil. Hadis Nabi kata Pak kan ini. Tapi ar-rahmanu 'alal arsy istawa kan ta'wil tatalil mah. Contoh ahli ta'wil, nyu ta'wil kalimat istawa ni mana istaula. Nyela ta'wil ni ni. Soalnya boh talil kayak tuh mah. Như là akal phong cao tuôn chừng akal hay tuôn chừng này cái Islam mà tuôn nhà này mưa akal hay giờ là mưa akal hay chừng như là lại istaula thế này bố đi từ gam này bahaza có itu makbul Ibnu Utsaimin li annahu laisa alaihi dalilun wa laisa huwa zahid al-laf fala yuqbal tuôn chừng kan ta'wil là istaula tuh lên mà angatul nhưนั้นnhững ayat Quran ấy ahli ta'wil tùy tài nè nếu chừng tế bài usul fiqh sầm khăn đó này Zohid ayat Quran như vậy thì vậy lui vô nào vậy là khen ta'wil tuh talil tên nữa nè tuh talil ayat sifat Allah tong pi tuh mak Quran tuh hadis cái đây yanzilu rabbuna ila sama'id dunyaบอกให้นบีkhan Allah turunมางี้ตุนยาviệc tàu cơ làm đó nè rồi nên gọi là malaikat men turun mai amru buhet Allah men turun mai rahmat Allah men turun mai tuh terlin mah yanzilu mana yanzilu Zohid hadis turun napa komoy na yanzilu na turun rồi khen ta'wil là ni malaikat men rahmat men amrun men boh terlin kia là terlin seneng akal kan cuma seneng akal hay ni tên á ha chụp bài tên là bila chụp bài bal yadahu mabsutatan chụp bài chụp bài rồi là cái nệ mặt mình yatan bên đi nệ mặt mình qutrah mình yêu kia bỏ tay lên kia không tay lên đấy mà akal lupi tìm nhớ là khen tạo vi là giật Quran là tí dập tay lên năng cả tuôn chừng nên là chứng ahli kalam cật sọc tai lạ tay lên cái tôi làm tab cái kitab cái Ma'arij al-Qabul cái lại phong ahli ta'wil nhạc lạ là pe hạt bầu tại lên mong Quran hạt bầu tại lên mong Quran nhạc lạ nhà pan nhà na pan bộc nội akhtal hagang Sa'id Nasrani yếm mà seneng yếm ar-Rahmanu 'alal arsy istawa phong ahli ta'wil như là istaula mình lấy bộc tại lên kia như là tại lên bộc nội Sa'id ngăn như akhtal Nasrani muốn dalil lan manga rola dalil ke laqad istawa bishrun alal iraqi min ghairi sayfin wa min mihraqi qad istawa là istawa ini mana istaula bishrun ho istaula ho tốt ka play iraq ho chang sâu chang tạ cậu chang họ từ gạo chừng như mới dalil này bằng tiền nghe như mới dalil hai cái nó chừng tôi làm tam ma Qabul sốc tai kla hab bau pe ayat Promepan popnoi Sa'id Nasrani. Popnoi ni hầu tọt làm dewan làm kitab akhtal okay. Lên group lên bắt hạ bằng hala dewan akhtal hầu. Thọ mà mới mà lại rồi cái lại bỏ từ khan cái istawa ni Zohid ayat na istiwa Allah yo nan dia. Ya le khala istawla tuh telen. Bao nhiêu telen ni mà vậy ni. Telen con thể bài cái này có istawa bishrun alal iraqi nan. Như là istawa ini pena istaula nhưng mà ta lên này mà rồi nào giờ lại tỷ lang Allah thì tụng aras công xâm rum Allah tụng này như là tầm giao makhluk như là nan được cái rồi nào giờ con hơi lang với ahli ta'wil con còn lang nhưนั้นcon còn lang istaula rồi chỉ xui là hơi lang istaula lại
cục grom tốt ga này dâu nuôi cái con tầm nuôi nhà ta ngọc bông nhìn ta cục grom ta tốt ga cái con như là tốt ga nuôi cái tốt ga Allah cái như thao lại vậy pro thế là istawa Allah cái istawa makhluk cái là pro như sang chuyện đó bảo cái với tang là slay tạo viên pro nào istawla nuôi cái istawla Allah cái pro là istawa nuôi cái istawla Allah cái như nan nó như sang lại vậy đó chừng sầm khăn như lại tôi làm tam mà có bù cần dài cái thời gian mất sân khe hậu cần phải mất sân gạo bảo cái lại sắp tài la tài lên dạo tàu hati tài lên để xa pan bột nội nó kênh bột nội mức tài lên mang hút trả là bahasa Arab aja belum hagan Said Nasrani mình cái belum ahli sunnah wal jamaah nan mức tài lên ahad mang hati mức tài lên ahad mang tài lên làm bab akidah tul oh nyala hati ahad tul oh hati jariyah Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat Allah fis sama atikha fa innaha mu'minah yutul oh Nabi sallallahu chu jariyah lại Allah tóm lấy như là tóm ngọn nghi còn Nabi lại mất thì cơ nào nhu nên mu'minah vậy nè còn lại hati này thì ahad có tul oh hati ahad tul jeung oh như là tul bọc nội Said Akhtal Nasrani ni seneng ke yêu sinh khê đây xa cái tây bài này tua thông nhạo họ cần tua mất chân gạo vậy cái bom nước nabi hati ahan hati sohe họ cần hati tua yêu bao nhiêu tuôn trứng bao nhiêu tuôn bom nước tal Nasrani này bom nước nó hô tua là kita tuần đều an tal ok ulama lại hô ok rồi lên cục en lên khăn cái này bao khả bằng là hô hati hô ayat ha pet này hô tua làm nàn nó chừng bạp này này tây bài 15 này bài cái này สำคัญ này bạp cáiนึงnos bao cái mujmal nos mujmal zahid ma awal yêu kia chứng ulama chạy này cái do lại Quran hadith nhiều mai này hôm mai phát hông pa này chứng ulama usul fiqh này Allah quay chặt các phong cách ulama usul fiqh Allah quay phong cách chặt nó cái chế hợp bạp nó ta gel ayat Quran hadith nhiều mai dạo không bạp này mọi người mà ngạ bạp sa làm usul fiqh ông tập bấm rơ Quran hadith này ông tập về tới thao tăng Quran hadith này chứng nos Quran hadith này nhưng mà si gò Quran si gò hadith nhưng mà phát pa này semum ta nos thì ta đây về nos ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan nos hukilah ka omana ta hasa men qul huwallahu ahad hai kilah vậy cái hai kilah cái fa lam anhu la ilaha illallah hai kilah cái tilka asatun kamilah wa kilah kilah nan ia ke nos ti tua nos na ke mujmal ayat Quran hadis mana mujmal ya bayan maksudnya ya ke kalimah mutatatta kalimah quru bayan maksudnya ya bayanan thamana ti tua ya bayan sifahnya ya ke semyang ti klau ya bayan miqdad zakat thế nè nos mujmal ya nè chừng tisa nos ti tua mujmal ti tua zahid chừng Quran hadis nhà mai zahid này nè zahid cái zahid mahtamala amrayn ahaduhuma azhar minan akhar chừng Quran hadis nhà mai mà nhằm ta ihtimal tua mana tapi hasa mana nó khang chieng ya mới trở lại mớiจะ khang chieng chứ do hadis từ bài cái này suila Nabi sallallahu alaihi wasallam anil butu min luhumin ghan min luhumin ibil faqala tawatta'u minha zahid hadis nó đau bị samyang họ cái gạo ngân gạo chút bùi thế nên là thì sa nos thì tua mujmal thì klau zahid thì pa ma'awal thế là yam ta talil tamang ta talil bất thì bài cái này nè ini nazatul rahman ni sauma do cái chữ tạo viên sauma nó là chừng cái hukum syara nó chừng mừng một bột nối mừng giải để xá ta talil hatai bằng nan falan ukalliman yawma in siya fa iza qara'ta al-Quran do cái chữ ta talil fa iza aratta an taqra al-Quran do cái tạo viên này nó cái do nhầm ta talil nhiều cái do là po maksud ayat nó khen đây là bài pro cả bài a'udzu billahi ta'ala vậy cái chừng hai là hô talil tạo viên chỉ có gì tạo viên fasid vậy lại tạo viên chứng vậy là khi tạo khen tạo viên tuột talil mà chừng bài nó pi sầm khan vậy này sẽ năng băng mấy hai bên nó từ bài do có al imam Juwaini
chỉ hai gang ulama usul fiqh kệ bà mà từ senang panggil bà nó bỏ ayat rồi ngại nan ya yu ya ngại giáo coi ta thì chạy ulama chạy mai nào ulama usul fiqh mai habis nas Quran hati mai semum tanya pe mana amru ataupun nahyu boleh habis ni pe mana amar như vậy như ngại vậy như vậy chép aman tôi nhu giờ làm ta từ gai mới soạn mừng amar nó chừng nát bí chừng để soạn thế nên giờ là ăn nahi như vậy mà là haram giờ làm ta từ lên má soạn mừng nahi na mong makro thế nên nhưng ta nhu và chép amal tôi cái am lực lên tầm ta nó khó mà taxi nhau tự do amal tôi khó thì phải lo gì trong pin này am có song khăn khó mất lóc một cái ayat hay là ayat Quran từ hati mai mất lóc từ am và chép amal tôi mất lóc này biar ta từ lên tập dịp này đang cả chỉ tập dịp thế nên chừng trong pin ulama ngã về năng thì bà con này hay là nos mà là ta hasa mình giờ vừa chép amal tôi nos chưa lực lên ta nos nên ta nó sơ từ amal người ta gì bạp nó sơ nos vừa chép amal tôi nhiều lực lên ta hôn nó sơ chừng nos chừng giá lệ ayat Quran tí mai mujmal yang ngại vỡ yang ngại khan vậy zahir yang ngại vỡ mà awal yang ngại vỡ chỉ khan tông pi chừng tông pi ayat Quran tí nó mai nó nhà tôi làm bạp này hụp phát ô công bạpจะไป bang hasa aqsamul kalam al amru wan nahi wal am wal khas wal mujmal wal mubayyan wal zahir wal awal biar hakik nào al af'al biar hakik bạp nó công lệตัวลูกปลาตัวลูกปลาเบกแกงตัวลูกตามอันวรกรนี่นะจึงนั่นนะจึงเติบปีนี้จึงอิมนุตัยมียะห์จะกึ่งอายะห์ซิฟาตhadis sifat senangนะเล่นไปปัง senang ก็ละว่าอะกูลุฟิลกุรอานมาจาอัตบิฮิอายาตุฮูฟะฮุวัลกะรีมุนมุนซิลูวะอะกูลุกาลัลลอฮุจัลลาจลาลุฮูวัลมุสตัฟัลฮาติวะลาอะตะอัววรุก็ละกุรอานมาyaไปhadis khan yaไปกับอีมันอยู่นั่นจีอยู่นั่นนี่อายะห์กุรอานที่มีสิฟาตปอนคานอยู่นั่นนี่วะลาอะตะอัววรุกับตะวีลบอกให้wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqalat tirazul awwalu ต้องពីអាយ៉ាត់ sifat hadis មាន sifat Allah កាត់lại makna កាត់ខានយកក៏ហ្វុងសាឡាប់ខាននេះบอกទេwa arudtu uhtatiha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu តែកាត់ងាក់ហ្នឹងអាយ៉ាត់ Quran កាត់ hadis ក៏មាន sifat កាត់កាកាត់ហូតមើលមិនស្នឹងគេយកបើអូហូយកបើអូរឿង sifat ปอบอกទេទីបាបអាចពេតទីសំខាន់ពេតอาคิดไปนี่จึงนี้เยอะแล้วก็สิตาลามใหญ่มันไปแต่มีก็ละกุบฮันลิมันนาปะซันกุรอานวะรออะฮูวะอิซัสตะตัลลายะกูลุกาลัลอัคตาลูก็เลยปียะเฮพอมนุษีนั่นยังมึกกุรอานน่ะเจกะต่ออยู่ให้พี่นี่ยังมึกขึ้นมึกตะลิลนี่แหละก็ละอัคตาลูเยอะอัคตาลูคงเตบานกันนี่นั่นให้พี่นี่มึกตะลิลนี่แหละก็ละอัคตาลูอัรเราะห์มานุอะลัลอัสซิสตาวะนี่แหละก็ละอัคตาลก็ที่สตาวะพิชรุนอัลอิรักีมินไกดิไซฟินวะตะมินมิฮรากียมตะลิลกุรอานนะที่ยมเกทะลิลบบอัคตัลของนัสรานีให้กันชาอิดนัสรานีเนี่ยนั่นก็เลยกุบฮันลิมันนาบะซัลกุรอานวะรออะฮูวะอิซัสตะตัลลายะกูลุกาลาอัลอัคตัลูนี้จึงเป็ดกับพนะต่อลำกอซีตะลามีอิมตัยมียะกับมีสิฟาตอัลลอฮ์นั้นมันอายะห์สิฟาตหะดีษสิฟาตkhan yuk ngak yuk katnya selamat lo nak kau ita tiba gani kau senang gai boh ke ting senang kau tapi nak kita win toh telen mah tem ta ngak kim lah cái do Quran ukma thế này chừng mai hằng talen họ cái chừng mai so ok chừng từ tầm này